Họ không chỉ sống sót, họ phản công. Đây là 3 vụ án có thật. Một bà mẹ 18 tuổi vừa quá chồng, một người mẹ trốn trong gác mái cùng 2 đứa con và một ông nội đã về hưu. Những người bình thường đã quyết định không chịu trở thành nạn nhân. Và trong cả 3 trường hợp, kẻ đột nhập đã phải trả giá đắt cho quyết định đó. Vụ thứ nhất, Sarah McKinley, bà mẹ 18 tuổi quá chồng. Đêm giao thừa năm 2011, Blanchard, Oklahoma. Tiếng pháo hoa nổ khắp nơi. Bên trong một ngôi nhà di động nhỏ, Sarah McKinley, 18 tuổi, đang ở một mình với đứa con trai 3 tháng tuổi tên Justin. Chồng cô vừa mất vì ung thư đúng một tuần trước đó. Cô vẫn đang trong tang lễ. Tối hôm đó, hai người đàn ông xuất hiện trước cửa nhà cô, Justin Martin và Dustin Stewart. Martin đã theo dõi Sarah nhiều tuần, xuất hiện không báo trước, rình rập xung quanh nhà. Hắn nói với Stewart rằng chúng sẽ xông vào. Sarah đã biết điều này sẽ xảy ra. Cô đẩy chiếc ghế sofa chặn cửa trước. Cô lấy khẩu súng ngắn 12 và khẩu súng lục. Cô đặt Justin vào phòng ngủ, đút bình sữa vào tay con, rồi cô gọi số 911. Cuộc trò chuyện với nhân viên trực đường dây đó đã trở thành một trong những đoạn ghi âm được nghe nhiều nhất trong lịch sử tự vệ chính đáng tại Mỹ. Tôi đang cầm 2 khẩu súng trên tay. Tôi có thể bắn hắn không nếu hắn phá cửa vào? Nhân viên trực nói với cô, hãy làm bất cứ điều gì cần thiết để bảo vệ đứa con. Cuộc gọi kéo dài 21 phút. Sarah vẫn nghe máy trong khi Martin đạp tung cửa trước. Hắn xông vào với một con dao săn trong tay. Sarah bắn một phát bằng khẩu 12. Justin Martin chết trước khi xe cứu thương kịp đến. Dustin Stewart bỏ chạy và bị bắt ngay sau đó. Sarah không bị truy tố. Bồi thẩm đoàn xác định đây là hành động tự vệ hoàn toàn hợp pháp. Cô sau đó nói với báo chí rằng cô không hối hận. Trong giây phút đó, cô chỉ nghĩ đến đứa con. Justin Martin, 24 tuổi, có tiền án. Hắn đã chọn cách theo dõi và khủng bố một bà mẹ trẻ quá chồng vào đêm giao thừa, một tuần sau đám tang của chồng cô. Hắn đã đưa ra lựa chọn, cô cũng vậy. Vụ thứ hai, Melinda Herman, người mẹ trong gác mái. Ngày 4 tháng 1 năm 2013, Loganville, Georgia. Paul Herman vừa rời nhà đi làm. Vợ anh, Melinda, đang ở nhà một mình với 2 đứa con sinh đôi 9 tuổi, một trai, một gái. Khoảng giữa trưa, chuông cửa reng. Một người đàn ông tên Paul Ali Slater đã bấm chuông hàng chục ngôi nhà trên con phố đó suốt gần một tiếng. Hắn đang tìm ngôi nhà không có ai ở. Hắn đã chọn nhầm nhà. Melinda nhìn thấy hắn qua cửa sổ. Cô bế 2 đứa con và cầm khẩu súng lục 38 chạy thẳng vào phía sau nhà. Cô khóa cả ba mẹ con vào một không gian chứa đồ tối tăm trong gác mái. Một cánh cửa nhỏ nằm khuất sau tủ quần áo phòng ngủ. Cô gọi điện thì thầm cho chồng. Paul gọi 911 rồi anh phóng xe về nhà. Slater phá cửa trước. Hắn đi qua từng phòng lục soạn ngăn kéo. Rồi hắn tìm thấy tủ quần áo. Hắn mở cánh cửa. Hắn mở không gian gác mái. Melinda Herman bắn cả 6 viên đạn. 5 viên trúng Paul Slater, vào mặt, vào cổ, vào ngực. Hắn loạng choạng bước ra. Hắn vẫn còn đủ sức để đến xe. Một tên đồng bọn đang đợi bên ngoài. Chúng đưa hắn đến bệnh viện. Slater sống sót trong gang tấc. Hồ sơ y tế mô tả đây là một điều kỳ diệu. Chồng Melinda, Paul, đến nhà ngay sau vụ nổ súng. Anh thấy vợ và con đều an toàn. Khi nói chuyện với báo chí, giọng anh nghẹn lại. Vợ tôi là anh hùng, anh nói. Cô ấy đã bảo vệ bản thân và các con. Paul Ali Slater có nhiều tiền án. Hắn bị kết án 20 năm tù. Melinda Herman sau đó trở thành huấn luyện viên súng. Cô nói rằng viên đạn thứ 6, viên cuối cùng trong khẩu súng, là điều cô hối tiếc nhất. Vì khi nhìn thấy Slater bước ra khỏi cái gác mái đó sau 5 phát đạn, cô mới hiểu rằng lần sau cô cần nhiều đạn hơn. Vụ thứ ba, Joe Horn, người hàng xóm gọi 911. Ngày 14 tháng 11 năm 2007, Pasadena, Texas. Joe Horn, 61 tuổi, đã về hưu và đang sống một mình trong khu dân cư yên tĩnh. Chiều hôm đó, ông đang gọi điện cho 911 khi nhìn thấy 2 người đàn ông đang đột nhập vào nhà hàng xóm. Ngôi nhà đang bỏ trống. 2 người đó là Diego Ortiz và Miguel Antonio de Jesus, những tên trộm chuyên nghiệp đã liên quan đến ít nhất 6 vụ đột nhập khác trong khu vực. Joe Horn nói với nhân viên trực 911 những gì ông đang nhìn thấy. Ông nói ông sẽ ngăn chúng lại. Nhân viên trực nói đi nói lại, đừng ra ngoài, đừng đối đầu với chúng, hãy chờ cảnh sát. Joe Horn vẫn ra ngoài, tay cầm khẩu súng 12. Điều xảy ra tiếp theo trở thành tin tức toàn quốc. 2 người đàn ông quay về phía ông. Joe Horn bắn 3 phát.
cả hai chết tại chỗ. Băng ghi âm cuộc gọi 911 được công bố, nước Mỹ chia rẽ gần như ngay lập tức. Có người gọi Joe Horn là kẻ tự xử, một người đã ra ngoài khi cảnh sát yêu cầu không ra, đã bắn chết hai người vì tài sản không phải của mình. Có người biểu tình trước nhà ông, người khác gọi ông là anh hùng. Bồi thẩm đoàn xem xét vụ án trong 7 tháng. Tháng 6 năm 2008, họ không truy tố Joe Horn về bất kỳ tội danh nào.